Có một điều mà mình đã giấu mọi người cho đến bây giờ, một điều khá quan trọng về cuộc sống của mình mà mình không nhắc đến một lần trong video Draw My Life của mình. Xin chào tất cả mọi người, mình là Martini và chào mừng mọi người đến với channel của mình. Nếu mọi người muốn Martini chia sẻ những trải nghiệm thú vị của bản thân thì hãy smash ngay nút subscribe, nhấn luôn cái chuông nho nhỏ ở bên cạnh để không bỏ lỡ những video mới nhất của mình nhé. Có một điều mà mình đã giấu mọi người cho đến bây giờ, một điều khá quan trọng về cuộc sống của mình mà mình không nhắc đến một lần trong video Draw My Life của mình. Mọi người có đoán được là điều gì không ạ? Như tiêu đề của video này bật mí thì hiện mình đang ở trong một mối quan hệ yêu xa. Và cái người mà mình đang yêu xa không chỉ là người yêu của mình mà là chồng của mình luôn mọi người ạ. Chồng mình không thích xuất hiện trên mạng xã hội, vậy nên mình không hay up ảnh hay story về chồng mình. Chứ ở ngoài đời chúng mình siêu siêu hạnh phúc luôn. Chúng mình yêu nhau đến bây giờ là được gần 4 năm và trong số 4 năm đó thì chúng mình yêu xa hơn 2 năm. Chúng mình gặp nhau tại trường đại học, lúc đó mình là sinh viên năm nhất, còn chồng mình là sinh viên năm cuối. Sau khi tốt nghiệp thì chồng mình đã sang Anh để làm việc, còn mình thì vẫn phải ở lại Pháp để học nốt. Mặc dù yêu xa nhưng chúng mình vẫn duy trì được một mối quan hệ bền vững và thậm chí đã tiến tới hôn nhân. Fun fact là chồng mình là người Ý nên chúng mình đã làm lễ thành hôn tại Ý. Chúng mình vừa cưới nhau vào tháng 2 năm trước và ngay sau hôm chúng mình kết hôn thì dịch Covid bùng nổ và nước Ý phong tỏa toàn quốc. Nên phải nói là chúng mình quá là may mắn vì đã chọn được đúng ngày để kết hôn. Mình biết rằng bây giờ các mối tình yêu xa ngày càng phổ biến hơn vì mọi người đi du học và di chuyển vì công việc nhiều hơn, nhất là trong tình cảnh các chuyến bay bị hạn chế vì dịch bệnh như hiện nay. Vậy nên trong video này mình sẽ chia sẻ những bí kíp của chúng mình để giữ cho ngọn lửa tình yêu bùng cháy và cho khoảng cách về mặt địa lý. Trước khi bắt đầu thì mình muốn disclaimer rằng những chia sẻ của mình hoàn toàn dựa trên trải nghiệm cá nhân của mình. Mình và chồng mình gặp nhau và có khoảng thời gian yêu nhau ngoài đời trước khi yêu xa. Vậy nên những chia sẻ của mình có thể sẽ hơi khó áp dụng đối với các cặp đôi gặp nhau và yêu nhau qua mạng trước khi gặp trực tiếp. Bí kíp đầu tiên và có lẽ là quan trọng nhất để có được một mối quan hệ yêu xa bền vững, đó là cả hai bên phải xác định đây là mối quan hệ nghiêm túc. Điều này có nghĩa là trước khi rời xa nhau, cả hai bạn phải ngồi xuống nói chuyện về mối quan hệ của mình và xác định mình là gì của nhau. Thực sự là yêu xa rất khó, cả hai sẽ phải hy sinh rất nhiều để dành thời gian bên nhau, nhất là khi hai bạn ở khác múi giờ. Sự cô đơn là điều không thể tránh khỏi, những cuộc gọi nhỡ sẽ trở nên thường xuyên hơn. Và mỗi khi bạn buồn hay mệt mỏi thì người kia sẽ chỉ có thể an ủi bạn qua điện thoại, chứ không thể đưa bạn đi chơi hay cho bạn mượn bờ vai để khóc được. Chỉ khi các bạn nghiêm túc trong mối quan hệ thì các bạn mới có được động lực để vượt qua những thử thách này. Hơn nữa, nếu các bạn xác định yêu nhau nghiêm túc thì đồng nghĩa với việc các bạn có thể lên kế hoạch về ngày gặp lại. Việc này khiến cho khoảng thời gian chờ đợi trở nên dễ chịu hơn. Ví dụ trong mối quan hệ của mình và chồng mình đã nói chuyện và xác định với nhau rằng sau khi mình học xong đại học thì mình sẽ sang Anh với chồng mình. Còn nếu các bạn cảm thấy tình yêu chưa đủ sâu đậm hoặc chưa đủ commitment thì tốt nhất là các bạn hãy dừng lại, hoặc ít nhất là nhấn nút tạm dừng đối với mối quan hệ của mình. Có thể tại thời điểm đó các bạn sẽ cảm thấy lựa chọn này rất khó và các bạn sẽ cảm thấy buồn. Nhưng tin mình đi, nó sẽ giúp các bạn tiết kiệm được rất nhiều nước mắt và năng lượng vào những cuộc cãi vã vô bổ không hồi kết trong thời gian yêu xa. Bí kíp thứ hai để có được một mối quan hệ yêu xa bền vững, đó là các bạn phải gặp nhau định kỳ. Bình tĩnh nhá, mình biết là không phải ai cũng có điều kiện để gặp nhau thường xuyên, nhất là khi hai bạn ở hai đất nước khác nhau hoặc thậm chí là hai châu lục khác nhau luôn. Mấu chốt ở đây là các bạn phải có kế hoạch về việc sang thăm nhau. Có thể tháng nào các bạn cũng gặp nhau, có thể cứ dịp nghỉ lễ các bạn lại gặp nhau, cũng có thể nửa năm các bạn mới gặp nhau một lần. Trong ví dụ của mình thì chúng mình khá may mắn vì có tàu siêu tốc Eurostar đi từ trung tâm Paris đến trung tâm London chỉ mất 2 tiếng rưỡi thôi. Thế nên là cứ 2 tuần thì mình và chồng mình lại gặp nhau một lần. Và cứ mỗi lần chúng mình gặp nhau thì chúng mình lại mua luôn vé tàu cho lần tiếp theo. Cũng giống như việc biết trước ngày gặp lại, việc lên lịch thăm nhau từ trước sẽ khiến cho khoảng thời gian xa cách trở nên dễ chịu đựng hơn. Các bạn cũng có thể dùng những dịp này để đi du lịch đến một nơi nào đó thật lãng mạn hay thật thú vị để tạo kỷ niệm cùng nhau. Bí kíp thứ 3 để có được một mối quan hệ yêu xa bền vững, đó là các bạn phải nói chuyện với nhau hàng ngày. Để duy trì một mối quan hệ lành mạnh, cần có sự cố gắng liên tục từ cả hai bên. Vậy nên những sự quan tâm nhỏ bé nhưng đều đặn sẽ luôn ăn đứt những món quà đắt tiền hay những cử chỉ lãng mạn to lớn. Đương nhiên sẽ là tuyệt nhất nếu bạn có thể làm cả hai, vừa quan tâm mỗi ngày và vừa tặng quà cho người yêu của mình. Nếu một trong hai bạn hoặc cả hai bạn đều rất bận rộn thì việc sắp xếp thời gian để nói chuyện với người yêu hàng ngày lại càng quan trọng hơn. Trong trường hợp này, các bạn có thể tự tạo cho mình những thói quen nho nhỏ. Ví dụ, trong trường hợp của mình và chồng mình luôn nhắn tin cho nhau vào buổi sáng khi vừa thức dậy.
Vào buổi trưa chúng mình sẽ gọi điện cho nhau khoảng 5-10 phút. Và vào buổi tối chúng mình luôn FaceTime với nhau trước khi đi ngủ. Mỗi mối quan hệ đều khác nhau, vậy nên các bạn đừng ngần ngại mà tự tạo ra những thói quen của riêng mình nhé. Và đừng quên rằng chính những cuộc nói chuyện, những sự quan tâm nhỏ bé này là động lực lớn nhất khi yêu xa. Bí kíp thứ tư để có được một mối quan hệ yêu xa bền vững, đó là các bạn phải giải quyết triệt để những bất đồng trong cặp đôi của mình. Thực ra thì lời khuyên này không chỉ áp dụng đối với những cặp đôi yêu xa đâu, nhưng mà cách giải quyết mâu thuẫn khi yêu xa sẽ khác với khi yêu gần. Có gì không ổn thì bạn phải nói ra ngay, chứ nếu không người kia sẽ không thể đoán được đâu. Khi mà nói chuyện qua mạng thì bạn khó có thể đọc được ngôn ngữ cơ thể của người kia hay cảm nhận được cái năng lượng trong phòng mà từ đó đoán ra được tâm trạng của người kia. Thậm chí nhiều khi bạn sẽ bị thiếu yếu tố ngữ cảnh để hiểu được rằng người yêu của bạn vừa trải qua một ngày rất tồi tệ. Ví dụ như hôm đó trời mưa tầm tã ở nơi người yêu bạn ở, nhưng lại nắng đẹp ở thành phố của bạn thì sao? Khi giải quyết mâu thuẫn, các bạn nên nói chuyện qua điện thoại hoặc video call hơn là qua tin nhắn. Như vậy rất khô khan và dễ hiểu lầm nhau. Và các bạn nên giải quyết càng sớm càng tốt, chứ không nên để mặc kệ vấn đề. Nếu các bạn đã cố gắng hết sức mà vẫn chưa thể giải quyết được bất đồng, thì các bạn hãy bình tĩnh, ngồi xuống uống một cốc nước và suy nghĩ về vị trí của người kia trong cuộc đời mình. Chỉ khi xác định được rõ ràng ý nghĩa của mối quan hệ thì các bạn mới đủ động lực, sự cố gắng và thậm chí là sự bao dung để hàn gắn bất đồng. Bí kíp thứ 5 và cũng là bí kíp cuối cùng để có được một mối quan hệ yêu xa bền vững, đó là mỗi người đều phải có cuộc sống của riêng mình. Khi yêu xa thì các bạn sẽ có ít thời gian để dành cho nhau hơn. Và thay vì ngồi nhìn điện thoại cả ngày chờ tin nhắn của người kia thì các bạn nên tận hưởng cuộc sống của riêng mình. Một mối quan hệ lành mạnh là một mối quan hệ mà trong đó cả hai người đều có những khoảng thời gian dành cho bản thân mà không có người kia. Đương nhiên là các bạn có thể và thậm chí là nên có những sở thích và thói quen chung, nhưng ngược lại thì các bạn cũng phải biết cách sống độc lập. Điều này cũng có nghĩa là bạn phải chấp nhận rằng nửa kia của mình sẽ có bạn bè và thú vui riêng của họ. Bạn phải chấp nhận rằng người yêu của mình sẽ đi chơi một mình và vui vẻ cười đùa khi bạn không ở đó. Ví dụ, chồng mình rất thích đá FIFA nhưng nhà mình lại không có Play hay Xbox nên chồng mình hay sang nhà bạn chơi điện tử. Còn mình thì rất thích đi chụp ảnh nhưng chồng mình lại siêu ghét chụp ảnh, vậy nên là mình hay đi riêng với bạn. Nếu bạn không đủ tin tưởng người yêu mình thì mình nghĩ đó là điểm báo xấu cho mối quan hệ của hai bạn đó. Hoặc là bạn phải học cách thả lỏng, hoặc là người yêu bạn phải học cách trấn an bạn, mà cũng có khi là cả hai luôn đó. Vừa rồi là những bí kíp đã giúp mình và chồng mình sống sót qua khoảng thời gian yêu xa để rồi về chung một nhà. Mình mong rằng những chia sẻ này sẽ giúp cho các bạn đang yêu xa vượt qua được quãng thời gian đầy thử thách này và thật hạnh phúc trong tình yêu của mình. Nếu các bạn còn thắc mắc gì về việc yêu xa hay về mối quan hệ của chúng mình thì hãy kể cho mình nghe trong phần bình luận nhé. Và cũng đừng quên follow mình trên Facebook, Instagram và TikTok, mình sẽ để tên ở đây. Hẹn gặp lại mọi người vào video tiếp theo của mình. Bye bye!